Chấn động. Lời tiên tri trong Khải Huyền đã bắt đầu ứng nghiệm. Nhân loại đối mặt với thời kỳ diệt vong. Sự thật đang được phơi bày. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Nếu như trên phim ảnh, ngày tận thế là những cơn sóng thần cao hàng trăm mét và đang nuốt chửng thành phố, là những vụ nổ hủy diệt hàng loạt, là bầu trời đỏ rực với những mảnh thiên thạch rơi xuống như mưa, thì ngoài đời thực, nó có thể diễn ra theo một cách khác, chậm rãi hơn, nhưng đáng sợ không kém. Hãy nhìn quanh xem, những gì đang xảy ra trên thế giới có vẻ như quá trùng hợp để chỉ là ngẫu nhiên. Thiên tai hoành hành khắp nơi, dịch bệnh kỳ lạ xuất hiện liên tục, chiến tranh chưa kịp lắng xuống thì xung đột mới lại bùng phát. Có cảm giác như một thế lực vô hình nào đó đang từng bước đẩy loài người đến bờ vực diệt vong. Liệu đây có phải là những dấu hiệu mà sách Khải Huyền, cuốn sách tiên tri duy nhất trong Kinh Thánh, đã được ấn định từ hơn 2.000 năm trước? Liệu chúng ta có đang tiến đến cái kết không thể tránh khỏi? Và quan trọng hơn, chúng ta có thể làm gì để đối mặt với nó? Tứ kỵ sĩ Khải Huyền. Dấu hiệu của tận thế đã xuất hiện. Trong sách Khải Huyền có mô tả về 4 kỵ sĩ, những sứ giả của ngày tận thế. Khi 4 kỵ sĩ này xuất hiện, đó là dấu hiệu báo trước về sự suy tàn của nhân loại. Vậy những sự suy tàn đó cụ thể là gì? 1. Kỵ sĩ trắng. Dịch bệnh và sự lừa dối. Người đầu tiên xuất hiện là kỵ sĩ trắng, cưỡi trên lưng một con ngựa trắng, tay cầm cung và được trao vương miện. Có nhiều cách lý giải khác nhau về nhân vật này, nhưng một trong những quan điểm phổ biến nhất cho rằng hắn tượng trưng cho dịch bệnh, một loại vũ khí vô hình có khả năng quét sạch toàn bộ nền văn minh. Chúng ta đã từng nghĩ rằng dịch bệnh COVID-19 là một biến cố hiếm hoi duy nhất, nhưng chưa đầy 5 năm sau, những loại virus mới vẫn tiếp tục xuất hiện. Năm 2024, dịch cúm gia cầm H5N1 bất ngờ bùng phát trở lại, với hơn 140.000 con gia cầm bị tiêu hủy trên toàn cầu chỉ trong vòng vài tháng và có nguy cơ lây nhiễm lên người. Trong khi đó, biến chủng ZN1 của COVID-19 đang gây lo ngại với khả năng lây lan mạnh hơn hẳn các biến chủng trước. Hơn nữa, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ông Tedros Adhanom Ghebreyesus cảnh báo rằng một đại dịch khủng khiếp tiếp theo chắc chắn sẽ xảy ra. Vấn đề chỉ là khi nào, chứ không phải là liệu có xảy ra hay không. Nhưng điều nguy hiểm hơn dịch bệnh chính là sự lừa dối. Thông tin giả tràn lan khiến con người hoang mang, từ tin đồn về các phương pháp chữa bệnh không có cơ sở đến những thuyết âm mưu có nguồn gốc virus. Tất cả tạo ra một thế giới nơi con người không còn biết điều gì là thật, điều gì là giả. Kỵ sĩ trắng không chỉ mang đến dịch bệnh mà còn gieo rắc sự hoang mang trong tâm trí con người, một cuộc chiến vô hình nhưng không kém phần hủy diệt. 2. Kỵ sĩ đỏ. Chiến tranh toàn cầu. Ngày sau, kỵ sĩ trắng là kỵ sĩ đỏ, cưỡi trên lưng một con ngựa đỏ như máu, mang theo thanh kiếm khổng lồ. Hắn tượng trưng cho chiến tranh và nhiệm vụ của hắn là lấy đi hòa bình khỏi thế giới. Từ năm 2022, thế giới đã chìm trong xung đột. Cuộc chiến giữa Nga và Ukraine không những không kết thúc mà còn có dấu hiệu leo thang, với hơn 1,4 triệu quân binh sĩ thương vong của cả hai nước tính đến hiện tại. Trong khi đó, chiến sự tại Israel và Palestine ngày càng khốc liệt, khiến hàng nghìn người thiệt mạng và đẩy hàng trăm người vào cảnh màn trời chiếu đất. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Ở châu Á, căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan cũng đang khiến cả thế giới lo ngại. Những cuộc tập trận quân sự ngày càng lớn, những lời đe dọa ngày càng gay gắt. Nếu một cuộc chiến nổ ra ở khu vực này, nó có thể kéo theo sự tham gia của các cường quốc như Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc. Và khi đó, có lẽ Thế chiến 3 sẽ không chỉ là giả thuyết mà sẽ thành hiện thực. Có vẻ như kỵ sĩ đỏ đã xuất hiện và hắn đang làm rất tốt công việc của mình. 3 kỵ sĩ đen, nạn đói và khủng hoảng kinh tế. Kỵ sĩ thứ 3 là kỵ sĩ đen, cưỡi trên lưng một con ngựa đen, tay cầm chiếc cân. Trong sách Khải Huyền, hắn được mô tả là sẽ mang đến nạn đói, khiến giá lương thực tăng vọt. Còn những người nghèo không đủ ăn. Và có lẽ chúng ta đã và đang chứng kiến điều đó. Theo báo cáo của FAO, tháng 3 năm 2025, giá lương thực toàn cầu đã tăng 8,2% so với cùng kỳ năm trước, với giá cả ngũ cốc và dầu thực vật leo thang do hạn hán. Và nguồn cung thắt chặt, đẩy hàng triệu người vào nguy cơ thiếu lương thực trầm trọng.
Ở châu Phi, hơn 67,4 triệu người đang đối mặt với tình trạng thiếu lương thực nghiêm trọng. Với nhiều người chỉ có một bữa ăn mỗi ngày, không chỉ có lương thực. Nền kinh tế thế giới cũng đang rơi vào khủng hoảng, khi lạm phát tại nhiều quốc gia đạt mức kỷ lục, khiến giá cả sinh hoạt tăng cao, trong khi thu nhập của người dân không theo kịp. Cùng với đó là những bất ổn kinh tế, biểu tình, bạo loạn diễn ra khắp nơi, và khi nạn đói xuất hiện, bạo lực sẽ bùng phát. Đó chính là vòng lặp vô tận của sự hủy diệt mà kỵ sĩ Đế Đen mang tới. 4. Kỵ sĩ xám, cái chết lan tràn. Cuối cùng, kỵ sĩ thứ tư, kỵ sĩ xám, không mang theo vũ khí. Bởi bản thân hắn chính là cái chết. Hắn đại diện cho tất cả những gì còn lại sau khi ba kỵ sĩ trước đã hành động. Bệnh tật, chiến tranh, đói khát, tất cả dẫn đến sự diệt vong. Trong những năm gần đây, chúng ta đã chứng kiến những thảm họa thiên nhiên xảy ra với tần suất và mức độ nghiêm trọng ngày càng tăng, gấp 5 lần so với 50 năm trước. Các nhà khoa học cảnh báo rằng tầng ozone đang suy yếu, làm tăng nguy cơ ung thư da và các bệnh hô hấp. Trong khi đó, biến đổi khí hậu đã khiến mực nước biển dâng cao, đe dọa nhấn chìm nhiều thành phố ven biển trong tương lai gần. Cái chết đang lặng lẽ lan tràn, và kỵ sĩ xám đang hoàn thành nhiệm vụ của hắn. 7 tiếng kèn báo hiệu đại kiếp nạn đã vang lên. Chúng ta đã lắng nghe tiếng vó ngựa của 4 kỵ sĩ Khải Huyền, vọng về từ quá khứ, mang theo những điểm báo kinh hãi đến rợn người. Nhưng nếu những kỵ sĩ ấy là sứ giả của hỗn loạn, thì 7 tiếng kèn chính là hồi chuông cảnh tỉnh, vang vọng khắp vũ trụ, báo hiệu những đại kiếp nạn sắp giáng xuống nhân loại. Liệu những âm thanh ấy đã bắt đầu ngân lên trong thời đại của chúng ta? Y'all get right. And this has been happening all day. If I ain't right with the Most High, I suggest y'all get right with the Most High. Mẹ phát mày Is it scary? Theo sách Khải Huyền, khi tiếng kèn thứ nhất vang lên, có mưa đá và lửa trộn với máu ném vào trái đất. 1/3 trái đất bị thiêu đốt, 1/3 cây cối bị thiêu trụi, và tất cả cỏ xanh bị thiêu hủy. Chỉ tính đến năm 2020, thế giới đã chứng kiến 7.584 thảm họa thiên tai, cướp đi sinh mạng cùng 1,3 triệu người và gây thiệt hại kinh tế lên đến 2.890 tỷ đô la, vỏn vẹn trong vòng 20 năm. Hơn nữa, những cơn bão đáng sợ hơn, lũ lụt nghiêm trọng hơn và cháy rừng lan rộng hơn đã trở thành hiện thực đáng lo ngại. Chẳng hạn, năm 2024, cơn bão Yagi đã tràn qua các tỉnh phía Bắc nước ta, càn quét nhà cửa,
Nhẫn chìm mùa màng, để lại những cánh đồng hoang tàn và những gia đình mất trắng kế sinh nhai. Hàng chục nghìn đồng bào rơi vào cảnh ly tán. Đau thương còn chưa nguôi, thì những cơn lũ lại tiếp tục ập đến. Tiếng kèn thứ hai vang lên, và những cơn sóng đại dương không còn hiện hòa như trước. Biển cả, nơi từng là cái nôi của sự sống, giờ đây đang quằn quại trong những vết thương sâu hắm. Nước biển nhuộm đỏ, không phải vì hoàng hôn tuyệt đẹp, mà vì sự bùng nổ của tảo độc. Hiện tượng thủy triều đỏ biến mặt biển thành bức tranh đầy tang thương. Những con cá phơi bụng trắng xóa trôi dạt vào bờ, những đàn hải âu lạc lối giữa những dòng nước độc. Những dạng san hô một thời rực rỡ, giờ trở nên úa màu, tàn lụi. Thảm họa không chỉ dừng lại ở đó. Ô nhiễm môi trường biển do rác thải nhựa và hóa chất đã tạo nên những bãi tha ma vô hình dưới lòng đại dương. Tiếng kèn thứ ba vang lên, và những dòng sông không còn mạch sống nuôi dưỡng con người nữa, mà trở thay những dòng chảy tử thần. Nước, thứ tưởng chừng vô tận, nay lại trở nên hiếm hoi và đầy độc tố. Những con sông lớn đang dần cạn kiệt, lòng sông khô nứt, cá chết la liệt, bùn đất bốc mùi thối rữa. Nhưng điều đáng sợ hơn cả là những gì còn sót lại: chất thải công nghiệp, kim loại nặng, hóa chất độc hại len lỏi vào từng giọt nước, từng hơi thở. Hàng triệu người uống nước như uống thuốc độc, không biết rằng trong đó có thể làm mầm bệnh, là lời tuyên án cho chính sự sống của họ. Thưa các bạn, phải chăng con người đã tự biến nước, nguồn sống quý giá nhất, thành liều thuốc độc hủy diệt chính mình? Sau đó, tiếng kèn thứ tư sẽ vang lên, và bóng tối dần bao trùm nhân loại. Mặt trời, thứ mà ta hay gọi là ngọn đuốc khổng lồ soi sáng thế gian, bỗng trở nên bất ổn. Nhật thực kéo dài hơn bình thường, nguyệt thực hóa đỏ như máu. Những vệt sáng bí ẩn xuất hiện trên bầu trời đêm, không ai có thể giải thích. Bầu khí quyển trở nên ngột ngạt, một màn sương đen dày đặc che phủ. Ánh sáng mặt trời bị bóp nghẹt. Chúng ta đang nhìn thấy gì? Một cảnh báo, hay sự khởi đầu của điều gì đó kinh hoàng hơn? Và rồi, những tín hiệu lạ từ vũ trụ xuất hiện. Một vật thể bí ẩn đang tiếp cận trái đất, hay một lời nhắc nhở từ một thế lực nào đó rằng nhân loại không còn nhiều thời gian. Khi tiếng kèn thứ năm vang lên, một ngôi sao xa từ trời rơi thẳng xuống đất, mở hố vực sâu. Từ đó khói bốc lên như khói trong lò hạt nhân, làm tối tăm mặt trời và không khí. Từ khói, những con trâu trấu xuất hiện, được ban quyền hành như bọ cạp trên đất, gây đau đớn cho loài người trong 5 tháng. Điều này có thể liên hệ đến sự xuất hiện của các đại dịch, như dịch bệnh đậu mùa khỉ bùng phát mạnh tại nhiều quốc gia châu Phi trong năm 2024, với khoảng 14.700 trường hợp mắc bệnh và hơn 60 người tử vong. Tiếng kèn thứ 6 vang lên, 4 thiên sứ bị trói tại sông lớn Euphrates được thả ra để giết 1/3 loài người, với số lượng quân kỵ mã lên đến 300 triệu. Hình ảnh này gợi nhớ đến những cuộc xung đột quân sự quy mô lớn, như chiến sự giữa Nga và Ukraine, kéo dài từ năm 2022, gây ra hơn 10.000 dân thường thiệt mạng và gần 20.000 người bị thương. Khi tiếng kèn thứ 7 vang lên, trên trời vang tiếng chúc tụng vương quyền của Thiên Chúa. Đền thờ của Thiên Chúa mở ra, và hòn bia đá giao ước xuất hiện trong đền thờ của Ngài. Những dấu hiệu kỳ lạ sẽ xuất hiện khắp nơi. Những lời tiên tri cổ xưa dần ứng nghiệm. Những hiện tượng siêu nhiên khiến lòng người kinh sợ. Là điềm báo của ngày phán xét, hay chỉ là một hồi chuông cảnh tỉnh, nhắc nhở nhân loại đã đi quá xa? Chỉ còn một cách duy nhất cho nhân loại. Thiên cơ đã hé lộ. Dấu hiệu đã rõ ràng. Những đại nạn đang dần ứng nghiệm, như một vòng xoáy cuốn nhân loại vào thử thách cuối cùng. Nhưng giữa bóng tối vẫn còn một con đường của sự thức tỉnh. Muốn tránh diệt vong, con người phải biết sống thiện lương, buông bỏ tham, sân, si, mạn nghi. Vì gieo gió, ắt sẽ gặp bão. Muốn cứu thế giới khỏi lụi tàn, hãy giữ gìn thiên nhiên. Vì trời xanh có mắt, đất không phụ lòng người. Khoa học có thể là những bước tiến, nhưng chỉ đạo đức mới cứu được nhân loại. Vậy, liệu chúng ta có thể thay đổi trước khi quá muộn không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn, bởi mỗi ý kiến là một viên gạch xây dựng nên tương lai. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới. Và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn.
Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái, bạn có cảm thấy rằng thế giới đang lao về một ngưỡng cửa không thể đảo ngược? Chiến tranh bùng nổ, thiên tai hoành hành, khủng hoảng kinh tế lan rộng, bất ổn chính trị và xã hội ngày một gia tăng. Tất cả đều khớp với những cảnh báo trong Kinh Thánh về thời kỳ sau cùng. Nhưng có một điều sâu xa hơn, một sự thật bị che giấu mà rất ít người nhận ra, và nay nó đang dần lộ diện. Liệu tháng 4 năm 2025 có đơn thuần là một tháng như bao tháng khác, hay nó sẽ là khởi đầu của một sự kiện tiên tri mang tầm vóc vũ trụ? Kinh Thánh khẳng định rằng không có điều trọng đại nào xảy ra mà Đức Chúa Trời không báo trước cho các tiên tri của Ngài. Như trong sách Amos, chương 3, câu 7 viết, chắc chắn Chúa Trời chẳng làm điều gì mà không tiết lộ bí mật Ngài cho các đầy tớ là các tiên tri. Những ai tìm hiểu Kinh Thánh và chú tâm đến các dấu hiệu thời đại sẽ có thể nhận ra thời điểm mà chúng ta đang sống. Và nếu bạn chưa để tâm, thì bây giờ là lúc để mở mắt. Các học giả và nhà thần học đã nhận ra cho thấy một bước ngoặt lớn đang đến gần. Trong lịch sử, cứ mỗi chu kỳ 7 năm lại đánh dấu những biến cố quan trọng. Năm 2001, sự kiện khủng bố làm thay đổi trật tự thế giới. Năm 2008, cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu. Năm 2015, suy thoái kinh tế và bất ổn toàn cầu. Đây là chu kỳ Kinh Thánh gọi là Shemitah, một giai đoạn mang ý nghĩa cả về sự nghỉ ngơi lẫn sự phán xét kinh tế. Nếu chu kỳ này tiếp tục, tháng 4 năm 2025 có thể đánh dấu sự khởi đầu của một chương mới trong lịch sử nhân loại. Một sự chuyển đổi mang tính kịch tính. Không chỉ là thiên tai hay chiến tranh, thế giới ngày nay còn đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng đạo đức và tinh thần nghiêm trọng. Trong nhị Ti-mô-thê, chương 3, câu 1 đến 5, sứ đồ Phaolô đã cảnh báo rằng trong thời kỳ cuối cùng, con người sẽ trở nên ích kỷ, kiêu ngạo, phạm thượng, thiếu tình thương và đầy dẫy sự gian ác. Khi nhìn vào xã hội ngày nay, chúng ta thấy điều này đang diễn ra rõ rệt. Tham nhũng tràn lan, suy đồi đạo đức bị coi là điều bình thường, và những giá trị nền tảng đang bị phá bỏ một cách có hệ thống. Ngay từ thuở ban đầu, Đức Chúa Trời đã dùng các hiện tượng trên bầu trời để truyền tải thông điệp cho nhân loại. Gần đây, một số nhà thiên văn học và học giả Kinh Thánh đang suy đoán rằng những hiện tượng thiên văn sắp tới có thể báo hiệu sự ứng nghiệm của những lời tiên tri cổ xưa. Vào ngày 13 tháng 3 vừa qua, bầu trời chứng kiến sự xuất hiện đầy bí ẩn của mặt trăng máu, một hiện tượng thiên văn đặc biệt từng được nhắc đến nhiều lần trong Kinh Thánh. Theo truyền thuyết, mặt trăng máu thường gắn liền với những dấu mốc quan trọng trong lịch sử Israel. Trong sách Joel, chương 2, câu 31 có chép, mặt trời sẽ trở nên tối tăm, mặt trăng hóa ra máu trước khi ngày lớn và đáng sợ của Đức Giê-hô-va đến. Trong sách Luca, chương 21, câu 25 đến câu 26, Chúa Giêsu đã tiên đoán sẽ có những dấu lạ trên mặt trời, mặt trăng và các ngôi sao. Trên đất, muôn dân sẽ lo lắng, hoang mang trước tiếng gầm thét của biển cả. Con người sẽ ngất đi vì sự sợ hãi, vì những gì sắp xảy ra trên thế gian. Lời tiên tri này có vẻ đáng sợ, nhưng khi nhìn vào thực trạng thế giới ngày nay, nó trở nên đáng suy ngẫm hơn bao giờ hết. Động đất ngày càng dữ dội và thường xuyên hơn. Thời tiết trở nên khó lường, lũ lụt, cháy rừng và những thảm họa thiên nhiên ngày càng gia tăng. Tất cả có phải là dấu hiệu cảnh báo về một sự kiện sắp xảy ra? Không chỉ thiên tai mà sự xa rời tâm linh của con người cũng đang ở mức báo động. Chủ nghĩa vật chất, sự hưởng thụ cá nhân và lòng tham đang thống trị xã hội. Trong sách Ma-thi-ơ, chương 24, câu 12, Chúa Giêsu đã cảnh báo, vì tội ác lan tràn, tình yêu thương của nhiều người sẽ nguội lạnh. Nơi đạo đức suy đồi, nhưng giá trị thiêng liêng bị chà đạp, lòng người trở nên vô cảm. Có thể thấy rằng lời tiên tri này đang ứng nghiệm. Liệu đây có phải là dấu hiệu cho thấy chúng ta đang tiến đến một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử nhân loại? Thế giới có đang chuẩn bị cho một biến cố trọng đại vào tháng 4 năm 2025? Câu hỏi quan trọng được đặt ra, chúng ta có sẵn sàng đối mặt với những điều chưa từng có tiền lệ? Liệu nhân loại có nhận ra các dấu hiệu hay vẫn tiếp tục sống trong sự phủ nhận cho đến khi quá muộn? Kinh Thánh luôn kêu gọi ta tỉnh thức. Trong Ma-thi-ơ chương 24 câu 42, Chúa Giêsu cảnh báo, vậy hãy tỉnh thức vì các người không biết ngày nào Chúa mình sẽ đến.
Nếu tháng 4 năm 2025 đánh dấu sự kiện thay đổi cả thế giới, thì chỉ những ai có sự chuẩn bị tâm linh mới có thể nhận thức và đối diện với nó. Một trong những điều đáng sợ về lời tiên tri trong Kinh Thánh là sự lặp lại của các sự kiện trong lịch sử. Chúa Giêsu từng so sánh thời kỳ cuối với thời của Noe. Nhưng thời Noe thế nào, thì con người đến cũng sẽ như vậy. Vào thời Noe, con người đắm chìm trong tội lỗi, bạo lực và vô cảm với Đức Chúa Trời. Điều này có vẻ giống với thế giới ngày nay. Giá trị đạo đức bị đảo ngược, những gì từng bị lên án nay lại được tôn vinh, và những gì thiêng liệng lại bị khinh miệt. Đây có phải là dấu hiệu của một biến cố lớn sắp xảy ra? Kinh Thánh nhắc đến một giai đoạn gọi là đại nạn, một thời kỳ hỗn loạn chưa từng có trước khi Đấng Christ trở lại. Chúa Giêsu đã nói trong Ma-thi-ơ chương 24 câu 21: Vì sẽ có hoạn nạn lớn chưa từng có từ lúc sáng thế đến nay, và sau này cũng không bao giờ có nữa. Nhiều người tin rằng chúng ta đang tiến gần đến thời kỳ này với sự gia tăng của chiến tranh, thiên tai, nạn đói và dịch bệnh. Liệu năm 2025 có phải là điểm khởi đầu của những biến cố này? Trong suốt lịch sử, nhiều sự kiện trọng đại trong Kinh Thánh đã diễn ra trùng khớp với các ngày lễ quan trọng của người Do Thái. Lễ vượt qua báo trước sự hy sinh của Đấng Christ, còn lễ Ngũ Tuần đánh dấu sự tuân đồ của Thánh Linh. Nhưng còn những ngày lễ chưa được ứng nghiệm thì sao? Chẳng hạn như lễ Yom Kippur, ngày chuộc tội, hay lễ lều tạm, liệu chúng có liên quan đến những sự kiện trong tương lai? Nếu một trong những thời khắc trọng đại đó rơi vào tháng 4 năm 2025, điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách chúng ta nhìn nhận về những gì sắp tới. Một trong những niềm tin quan trọng của Cơ Đốc giáo là sự kiện cất lên của Hội Thánh, khoảnh khắc mà những người tin Chúa sẽ được đem lên gặp Ngài. Dù có nhiều tranh luận về thời điểm chính xác của sự kiện này, Kinh Thánh liên tục nhắc nhở rằng nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Trong nhất Thessalonica chương 4 câu 16 đến câu 17, sứ đồ Phao-lô mô tả: Vì chính Chúa sẽ từ trời giáng xuống, có tiếng kêu lớn, có tiếng của thiên sứ và tiếng kèn của Đức Chúa Trời. Những người chết trong Đấng Christ sẽ sống lại trước. Sau đó, chúng ta, những người còn sống, sẽ được cất lên với họ giữa không trung để gặp Chúa, và chúng ta sẽ ở cùng Ngài đời đời. Nhưng cũng có khả năng, thay vì sự cất lên, thế giới sẽ đối mặt với một biến cố kinh hoàng, một cảnh báo cuối cùng trước khi đại nạn bắt đầu. Sách Khải Huyền chương 8 mô tả những thảm họa thiên nhiên khủng khiếp như động đất, cháy rừng và thiên thạch rơi từ trời xuống, gây ra sự tàn phá chưa từng có. Một trong những dấu hiệu quan trọng của thời kỳ cuối cùng là sự tập trung quyền lực toàn cầu. Các quốc gia trên thế giới ngày càng hướng tới các hệ thống chính trị tập quyền và thống nhất hơn. Đại dịch gần đây đã cho thấy cách các chính phủ có thể nhanh chóng áp đặt những quy định toàn cầu mà không gặp nhiều sự phản đối. Điều gì sẽ xảy ra nếu vào tháng 4 năm 2025, một cuộc khủng hoảng toàn cầu buộc nhân loại phải chấp nhận một chính quyền duy nhất? Nếu điều này thành hiện thực, nó sẽ trùng khớp với những lời tiên chu trong sách Khải Huyền chương 13, nơi nói về sự xuất hiện của kẻ chống Đấng Christ, Antichrist. Kẻ sẽ thiết lập một hệ thống kiểm soát toàn diện. Lịch sử đã chứng minh rằng các đế chế vĩ đại đều có thể sụp đổ một cách bất ngờ. Đế chế Babylon tan rã chỉ trong một đêm, đế chế La Mã rơi vào hỗn loạn sau nhiều năm mục rỗng từ bên trong. Ngày nay, nền kinh tế toàn cầu đang ngày càng mong manh, xung đột giữa các cường quốc đạt đến mức độ căng thẳng chưa từng có, và chỉ có một biến cố nhỏ cũng có thể gây ra hiệu ứng domino, đẩy thế giới vào hỗn loạn. Chúa Giêsu từng quở trách những người Pha-ri-si vì họ có thể đoán trước thời tiết, nhưng lại không nhận ra các dấu hiệu của thời đại. Trọng Ma-thi-ơ, chương 16 câu 3, Ngài nói: Các người thấy trời đỏ ửng vào buổi sáng thì nói, hôm nay sẽ có giông bão. Các người biết nhìn bầu trời mà đoán thời tiết, nhưng lại không biết phân biệt các dấu hiệu của thời kỳ này. Kinh Thánh nhắc nhở chúng ta phải luôn tỉnh thức, vì những ngày cuối cùng sẽ đầy rẫy những cạm bẫy. Nếu một biến cố bất ngờ xảy ra vào tháng 4 năm 2025, liệu nhân loại có nhận ra hay vẫn tiếp tục sống trong sự vô tâm, cho rằng thế giới này sẽ không bao giờ thay đổi? Sự thật là mọi thứ có thể thay đổi chỉ trong nháy mắt. Chúng ta có thể thức dậy vào một buổi sáng và thấy mọi thứ đã hoàn toàn khác.
Nhiều người nghĩ rằng chuẩn bị cho tương lai đồng nghĩa với việc tích trữ thực phẩm hay đề phòng suy thoái kinh tế, nhưng sự chuẩn bị quan trọng nhất không phải là vật chất mà là tâm linh. Điều cốt lõi không phải là chúng ta có bao nhiêu tài sản, mà là đức tin của chúng ta có vững vàng hay không. Trong Nhị Sử Ký chương 7 câu 14, Đức Chúa Trời hứa: nếu dân ta, những người được gọi bằng danh ta, hạ mình xuống, cầu nguyện, tìm kiếm mặt ta và từ bỏ đường lối gian ác của họ, thì ta sẽ từ trời nghe, tha thứ tội lỗi họ và chữa lành đất nước họ. Lời hứa này vẫn còn nguyên giá trị đến ngày nay. Nhưng câu hỏi đặt ra là có bao nhiêu người thực sự sẵn sàng quay về với Chúa với cả tấm lòng? Các lời tiên tri trong Kinh Thánh tiết lộ rằng, trước khi thực hiện sự phán xét, Đức Chúa Trời luôn đưa ra cảnh báo. Nhưng thật đáng tiếc, phần lớn nhân loại thường phớt lờ những tín hiệu này và tiếp tục sống như thể chưa có điều gì quan trọng sắp xảy ra. Đây là điều đã lặp đi lặp lại xuyên suốt lịch sử, và hậu quả dành cho những ai không chịu lắng nghe luôn vô cùng nghiêm trọng. Hãy nhìn lại lịch sử về thành phố Sodom và Gomorrah. Trước khi hủy diệt hai thành này, Đức Chúa Trời đã gửi thiên sứ đến để cảnh báo Lot và gia đình ông. Tuy nhiên, dù đã được báo trước, nhiều người vẫn chế nhạo và không tin. Trong Sáng Thế Ký chương 19 câu 14 có chép, Lot đi ra và nói với các chàng rể sắp gửi con gái mình rằng: hãy mau ra khỏi nơi này vì Đức Giê-hô-va sắp hủy diệt thành này. Nhưng các chàng rể tưởng ông chỉ nói đùa, và kết cục họ đã bị hủy diệt cùng với thành phố. Ngày nay có bao nhiêu người đang hành động tương tự. Họ nhìn thấy các dấu hiệu, nghe những lời cảnh báo, nhưng vẫn tiếp tục sống như thể mọi thứ sẽ mãi mãi không thay đổi. Một câu chuyện khác cũng rất điển hình là thời kỳ của Noe. Đức Chúa Trời đã ra lệnh cho ông đóng tàu và cảnh báo về một trận đại hồng thủy sắp đến. Trong suốt nhiều thập kỷ, Noe đã cố gắng khuyên bảo dân chúng, nhưng họ từ chối lắng nghe. Ma-thi-ơ, chương 24, câu 38 đến câu 39, mô tả thái độ của con người lúc bấy giờ. Vì như những ngày trước cơn nước lụt, người ta ăn uống, cưới gả, mãi cho đến ngày Noe vào tàu, họ chẳng hay biết gì hết, cho đến khi nước lụt đến và cuốn đi hết thảy. Khi thời điểm đến thì đã quá muộn để hối cải. Đây là một bài học cảnh tỉnh. Những ai không để tâm đến cảnh báo sẽ bị bất ngờ khi biến cố xảy ra. Nhiều người tin rằng một sự kiện mang tính toàn cầu có thể thúc đẩy việc thiết lập một hệ thống kiểm soát toàn diện. Nếu năm 2025 đánh dấu sự khởi đầu của một sự chuyển đổi này, chúng ta có thể chứng kiến không chỉ sự bành trướng của quyền lực kỹ thuật số, mà còn cả sự gia tăng của thiên tai, động đất, sóng thần, bão lụt, cháy rừng. Trong những năm gần đây, tần suất và cường độ của các thảm họa này đã tăng lên đáng kể. Liệu đây chỉ là sự trùng hợp hay là dấu hiệu ứng nghiệm lời tiên tri của Chúa Giêsu? Trong Luca chương 21 câu 11, sẽ có những trận động đất lớn, nạn đói và dịch bệnh ở nhiều nơi. Sẽ có những hiện tượng kinh hoàng và những dấu lạ lớn từ trời. Chúng ta có đang chứng kiến sự ứng nghiệm rõ rệt của lời tiên tri này khi niềm tin vào Kinh Thánh ngày càng bị xem nhẹ, thậm chí bị chế giễu. Điều gì sẽ xảy ra nếu thế giới đối diện với một cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu, một cuộc chiến tranh lớn, hoặc một hiện tượng vũ trụ không thể giải thích được? Bất kể điều gì sẽ xảy ra, Kinh Thánh đã nói rõ rằng thời kỳ hỗn loạn chưa từng có trong lịch sử nhân loại sẽ đến. Trong Daniel, chương 12, câu 1 có chép sẽ có thời kỳ hoạn nạn chưa từng có kể từ khi các dân tộc cho đến bây giờ. Nhưng vào thời kỳ ấy, dân người, tất cả những ai có tên được ghi trong sách, sẽ được giải cứu. Lời tiên tri này nhấn mạnh rằng chỉ có những ai được chuẩn bị về mặt tâm linh mới có thể vượt qua thử thách sắp tới. Câu hỏi quan trọng nhất không phải là điều gì sẽ xảy ra vào tháng 4 năm 2025, mà là chúng ta có sẵn sàng đối diện với bất kỳ điều gì có thể xảy ra hay không. Sự chuẩn bị quan trọng nhất không phải là tích trữ lương thực hay lên kế hoạch tài chính, mà là sự chuẩn bị tâm linh. Chúng ta cần củng cố đức tin, đặt lòng tin cậy hoàn toàn vào Đức Chúa Trời, sống đời sống cầu nguyện, giữ mối quan hệ gần gũi với Ngài, ăn năn và thay đổi đời sống, từ bỏ những con đường sai lầm. Trong Nhị Sử Ký chương 7 câu 14, Đức Chúa Trời hứa: nếu dân ta là những kẻ được gọi bằng danh ta, hạ mình xuống, cầu nguyện, tìm kiếm mặt ta và từ bỏ con đường gian ác của mình, thì ta sẽ nghe từ trời, tha thứ tội lỗi của họ và chữa lành đất nước họ. Lời hứa này vẫn có giá trị cho đến ngày nay.
Nhưng bao nhiêu người thực sự sẵn sàng tìm kiếm Chúa với cả tấm lòng? Con đường phía trước đã rõ ràng. Sự an toàn thực sự của chúng ta không nằm ở của cải vật chất hay tài nguyên trần thế, mà chỉ có thể tìm thấy nơi Đức Chúa Trời. Sách Châm Ngôn chương 18, câu 10 khẳng định: Danh Đức Giê-hô-va là ngọn tháp kiên cố, người công chính chạy đến đó và được an toàn. Những ai đặt niềm tin nơi Ngài sẽ tìm được nơi trú ẩn, dù thế giới có biến động ra sao. Chúa Giêsu đã phán trong Luca chương 21, câu 36: Vậy hãy tỉnh thức và cầu nguyện luôn, để các con có thể tránh khỏi mọi điều sắp xảy ra và đứng vững trước mặt con người. Cầu nguyện và duy trì mối tương giao với Chúa chính là chìa khóa giúp chúng ta giữ đức tin khi thế giới chao đảo. Bên cạnh đó, sự an năn là điều cốt yếu. Công vụ chương 3, câu 19 nhắc nhở: Hãy ăn năn và trở về với Đức Chúa Trời, để tội lỗi các con được xóa sạch, hầu cho thì giờ tươi mới đến từ Chúa. Chỉ khi thật lòng quay về với Ngài, chúng ta mới được chuẩn bị sẵn sàng cho những điều sắp xảy ra. Lời kêu gọi chuẩn bị không phải là sư phóng đại hay một lời khuyên mang tính lý thuyết, mà là một cảnh báo nghiêm túc từ Kinh Thánh. Thực tế cho thấy, thời gian không còn nhiều, nhưng dấu hiệu của thời kỳ sau dốt đang hiện rõ ràng. Các lời tiên tri trong Kinh Thánh đang ứng nghiệm ngay trước mắt chúng ta. Với những ai chưa có tâm linh tỉnh thức, thông điệp này rất rõ ràng. Bây giờ là lúc để chuẩn bị. Kinh Thánh cũng cảnh báo về một thời kỳ đại lừa dối sẽ bao trùm thế giới. Nhị Thessalonica chương 2 câu 9 đến câu 11 chép rằng: Kẻ gian ác đến với quyền lực của Satan cùng với các dấu lạ, phép lạ giả dối và mọi sự lừa dối bất chính đối với những ai hư mất, bởi họ không đón nhận tình yêu chân lý để được cứu rỗi. Vì thế, Đức Chúa Trời để họ bị cuốn vào một sự lừa dối mạnh mẽ, hầu cho họ tin vào điều giả dối. Điều này cảnh báo về một làn sóng dối trá trên quy mô toàn cầu, khiến nhiều người bị mê hoặc. Nếu đây là một cảnh báo đánh dấu khởi đầu của một thời kỳ đại lừa dối, liệu con người có nhận ra hay sẽ bị cuốn vào vòng xoáy thông tin sai lệch và thao túng? Công nghệ, đặc biệt là trí tuệ nhân tạo, đang mở ra những phương thức kiểm soát và tác động lên quần chúng chưa từng có. Thế giới ngày nay đã khó phân biệt giữa thực và ảo. Tin giả, thông tin sai lệch và các câu chuyện được dàn dựng tinh vi đã định hình cách chúng ta nhìn nhận thực tế. Nếu có một sự kiện mang tính bước ngoặt xảy ra, sự thật được tiết lộ, hay chỉ là những gì mà những kẻ nắm quyền muốn chúng ta tin? Một trong những dấu hiệu đáng lo ngại nhất của sự kiểm soát toàn cầu là sự ứng nghiệm của lời tiên tri về dấu của con thú trong Khải Huyền chương 13, câu 16 đến 17 chép. Nó bắt mọi người, cả nhỏ và lớn, giàu và nghèo, tự do và nô lệ, phải nhận một dấu trên tay phải hoặc trên trán, để không ai có thể mua bán hoặc trừ khi có dấu đó, tức là danh hoặc số của con thú. Dù có bất kỳ biến động nào xảy ra, thông điệp trọng tâm vẫn không thay đổi. An toàn thật sự chỉ đến từ đời sống tâm linh. Kinh Thánh nhắc nhở chúng ta không chỉ chuẩn bị cho những sự kiện nơi trần thế, mà quan trọng hơn là chuẩn bị cho vận mệnh linh hồn mình. Trong Ma-thi-ơ, chương 16 câu 26, Chúa Giêsu đặt một câu hỏi để suy ngẫm. Người nào được cả thiên hạ mà mất linh hồn mình thì có ích gì? Người ấy sẽ lấy gì để đổi lại linh hồn mình? Nếu năm 2025 mang đến sự sụp đổ tài chính, thảm họa thiên nhiên, xung đột toàn cầu hay một sự lừa dối tâm linh lớn lao, thì những ai vững vàng trong đức tin sẽ không bị lung lay. Thi Thiên, chương 91 câu 7 đã hứa: Ngàn người sẽ ngã bên người, vạn người ngã bên hữu người, nhưng tai họa sẽ không đến gần người. Thế gian có thể đang chìm trong khủng hoảng, nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta phải sống trong sợ hãi. Chính vào những thời điểm đầy biến động như thế này, chúng ta được kêu gọi để hoàn thành sứ mệnh của mình. Chúa Giêsu phán trong Ma-thi-ơ, chương 5 câu 14: Các ngươi là ánh sáng của thế gian, một thành phố xây trên đồi, không thể bị che khuất. Điều này có nghĩa rằng, giữa lúc thế gian đầy tối tăm, chúng ta phải trở thành ngọn hải đăng, soi sáng cho những ai đang lạc lối. Thời gian không chờ đợi ai và những dấu hiệu cảnh báo đang ngày càng rõ ràng. Kinh Thánh nhắc nhở rằng thế giới đang tiến gần đến một sự kiện có thể làm thay đổi lịch sử. Vào tháng 4 năm 2025 có thể là thời điểm then chốt. Liệu bạn đã sẵn sàng đối diện với những gì sắp đến? Sự chuẩn bị thực sự không nằm ở vật chất, mà là ở tinh thần. Xây dựng mối quan hệ với Chúa,
tìm kiếm sự bình an qua lời cầu nguyện và sống tỉnh thức trước những dấu hiệu thời đại. Chúng ta cũng có trách nhiệm giúp đỡ những người chờ thức tỉnh để họ không bị bất ngờ trước những biến cố sắp xảy ra. Dù điều gì có đến, những ai đặt niềm tin vào Chúa sẽ tìm thấy sự bình an và sức mạnh. Lựa chọn nằm trong tay bạn, chuẩn bị ngay từ bây giờ, hoặc bị cuốn vào hoang mang khi quá muộn. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, hãy chia sẻ quan điểm của bạn ở dưới phần bình luận nhé. Hẹn gặp bạn trong video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh.